Will the Sangha with great virtues out of compassion for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma will to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức tận tình, vì thứ pháp hồi cấp nhất thiết chúng sanh, tinh chuyên diệu pháp luân giao đạo ngã môn, như há liêu sanh thoát tư ly khổ đắc lạc, khóc chứng vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Nam mô Saranto Suchedoye Alahudi San Miao Samputo Xie. Nam mô Tạc Đắc Tha Tô Già Đa Gia A La Ha Đế Tam Miệu Tam Bồ Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and maintain it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng she wei miao fa bai jie wan jie nan zao yu, wo jin jie wen de shou qu yan jie ru lai zhe shi yi. All Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Sanghas, all good no advisors, Amito Phật. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Hòa Thượng Tiên Hóa, kính thưa quý vị thầy cô và quý vị thị trí thức A Di Đà Phật. Chư Phật Bồ Tát, sư phụ sang rần,各位僧人，各位善知识，阿弥陀佛。谢谢你都可以的，谢谢，阿弥陀佛。Hello everyone, today is the 8th of March 2015. We are gathered in Rosemead, California to continue discussing the Heart Sutra. You should be on slide 70. The Heart Sutra talks about the concept of emptiness. Cái kinh tâm kinh này đọc mỗi ngày để thông hiểu được cái lý không. If you keep on reciting it every day, then you plant the seeds for yourself to comprehend this concept of emptiness. Cứ tụng hoài đó thì cái vị càng tụng càng trồng cái chủng tử để mà hiểu được cái không. It has one of very special use. Có một cái dụng đó là when we recite it, not only for yourself, but the ghosts and spirits listen to it. Không phải tụng cái này cho riêng cái vị không đâu, mà cái vị tụng như vậy đó, quỷ thần nó nghe được. And it benefits them in what way? Giúp ở chỗ nào? In that they hear the sutra and they calms them down. Nghe cái kinh này thì quỷ thần họ cái tâm họ lắng xuống, họ bớt giận. And they let go of their anger and their enmity towards you, and that's how the matters between
the past karmic debts are settled. Thành ra như vậy mà nhờ như vậy mà họ xóa bỏ những cái hận thù trong quá khứ mà khiến chúng ta bớt bình bất hoại, bớt tiêu tài. All right, so we've been discussing this something called the five skandhas. Trước giờ tôi nói về cái ngũ uẩn. The five skandhas are the Buddhist term to describe the components of something we call the ego. Cái ngũ uẩn là 5 cái thành phần của cái bản ngã của chúng ta. Only in Buddhism can you have this concept called skanda. Chỉ có bên Phật giáo mới có cái quan niệm là cái uẩn, ngũ uẩn. Because without this is the dharma that the Buddha brought to the world in order to help living beings attain liberation. Đây là cái pháp mà lần đầu tiên Đức Phật đem lại những thế giới này để giúp cho chúng sanh đắc được giải thoát. Before the advent of these five skandha from the Buddha, people would cultivate, but they cannot understand how to free themselves of all sufferings. Tại vì trước khi mà Đức Phật dạy cái pháp ngũ uẩn này đó, tất cả loài người họ tu đó, bất cứ tu bao lâu, tức bất tu bao nhiêu kiếp nữa, mà cũng không thể nào đoạn được cái khổ. Why is that? Because the self is the root of all suffering. Tại vì tất cả cái khổ trong cuộc đời này là tại do cái bản ngã mà sinh khởi ra. Okay? So if you are able to empty yourself, and then you put an end to all suffering. Và nếu như quý vị có thể diệt được cái bản ngã thì tất cả cái khổ quý vị sẽ hết. Not only that, but only at that point in time, khi mà quý vị mà đã đoạn được cái bản ngã, diệt bản ngã, thì lúc đó một chuyện khác nó xảy ra nữa. Another thing that happens simultaneously. You feel very blissful. Lúc đó quý vị cảm thấy rất là hoan lạc. The kind of joy that you can never find on this earth. Một cái loại hỷ lạc mà quý vị không bao giờ có thể mua được trong cái thế gian này. Okay. Any questions? Ai thắc mắc về chuyện này không? So what are the five skandhas? I know some of you are new. I think it doesn't hurt to spend a few minutes to remind ourselves of the five skandhas. Tại nhiều người ngày hôm nay mới tới lần đầu tiên, hay giảng kinh lần đầu tiên, thành ra cũng nên nói sơ về ngũ uẩn là cái gì. The five skandhas are number one, the form skandha. Thứ nhất là cái sắc. Uẩn thứ nhất là cái sắc, là sắc thân đó. The form meaning this body, this solid feeling here. Cái mà quý vị cảm thấy được cái hình, có hình thức, có mình có thể thấy được, mình có thể cái hình tướng. So what has a form? Okay, that's called form skanda. Also, then there's a feeling skanda. Xong rồi có cái thọ là cái cảm thọ quý vị. How you feel inside? Do you feel attracted to? You feel repulsed, or you feel non-neutral? Thì cái thọ giác nó có 3 loại, là quý vị thích, hoặc là quý vị khó chịu là khổ, hoặc quý vị không khổ mà cũng không có sướng nữa. Okay? The feeling is what describes you, defines you. Thì cái cảm giác đó là một cái nó biểu tượng cho cái bản ngã của quý vị. Okay? Number 3, thinking. Thứ ba là cái tư tưởng. Look at yourself. You are always thinking. He asked him this. You're always thinking about something. Chẳng như cái thứ ba là tư tưởng. Quý vị nghĩ là chắc coi tất cả mọi người chúng ta đó lúc nào cái đầu nó cũng suy nghĩ hết đó. Cái đó gọi là cái tưởng. Okay? We're always thinking about something, aren't we? That's the part of the ego. Cái suy nghĩ đó là do cái bản ngã quý vị nó còn tồn tại. Okay? Number 4,
there's something called activity. Thứ tư có gọi là cái thức, cái hành. Cái hành có nghĩa là cái hành là một cái tư tưởng vi tế. So this fourth one is activity, which is very fine, subtle thoughts. Okay, that you are not even aware of. Cái thứ tư là cái thức, cái hành này là cái tư tưởng rất vi tế mà quý vị không biết luôn nữa, không thấy luôn nữa. Nhờ cái hành này mà chẳng hạn như quý vị tim quý vị đập, for example, thanks to this activity, your heart beats. It tells your heart to beat. Boom, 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 boom. Right there. That's a proof that there's something called activity going on. Okay? Okay, number 5. Number 5 is consciousness. Thứ năm là cái thức, là cái ý thức của quý vị biết được, có cái cảm nhận được. Consciousness is what you are aware of. Brings you awareness, bring you cognition. Okay? Quý vị thấy được, cái màu đỏ, quý vị nghe được cái âm thanh, you aware of the sound. You're aware of people's anger towards you. Mình có cảm nhận được người ta đang giận mình. You're aware the kid adores you. Thấy được con nít nó thích mình. Okay, that's called consciousness. So let me repeat for you. Form. Okay, nhắc lại quý vị nghe. Sắc, thọ, tưởng, hành, thức. So form, feeling, thinking, activity, and consciousness. Any questions? This is very important. Not until the Buddha explains it to us, we have no clue. Quý vị cái này đừng có tưởng cái này một cái tư tưởng nó kinh thiên động địa tài. Trước khi Đức Phật giảng cái này không ai biết về cái chuyện này hết. You ask, for example, the psychologists who study the ego and the mind, they cannot even got as far as describing who we are, the ID. Id. They cannot describe it as precisely as the way the Buddha did. Quý vị biết những cái nhà tâm lý học gia, những cái người mà chuyên môn nghiên cứu về cái đầu óc quý vị, tư tưởng, cái não của quý vị, người ta không thể nào được mô tả được cái bản ngã là cái gì. Nó không thể nào chính xác như lời Đức Phật dạy đấy. And it turns out, by the way, unless the psychologists turn to Buddhism, they can investigate to the end of time, they will never get it. Mà quý vị biết cái sự thật là như vậy này. Trừ khi mà những người tâm lý học gia này mà qua bên Phật giáo để mà nghiên cứu cái giáo lý ngũ uẩn này, họ có thể nghiên cứu tới từng cái thời gian, họ sẽ không bao giờ hiểu được cái bản ngã là cái gì hết. That's called wisdom. The Buddha's wisdom, cái đó gọi là cái trí huệ của Đức Phật mới thấy được. Questions, ai thắc mắc gì không? Therein lies the advantages, the importance of listening to the Dharma. Bởi vậy thầy nói riêng cái vị nghe, tu đó là phải nghe giảng pháp. You really are serious about cultivation, you need to listen to the Dharma. Quý vị mà muốn, anyone translating for routine? Quý vị mà muốn thực sự tu hành đó, là quý vị phải nghe pháp. Okay. Why is that? Tại sao như vậy? I just proved to you, I just showed to you, unless we teach you about the 5 Skanda, you'll never be able to understand it by yourself. Thì mới chứng minh cho quý vị thấy đó. Trừ khi mà Đức Phật dạy quý vị về cái ngũ uẩn, quý vị không thể nào khám phá ra được, không thể nào tự tìm hiểu ra được. Okay? That's another reason, một lý do khác nữa. Okay? Something called, lý do khác nữa gọi là prejudice, thứ nhì gọi là cái thành kiến. Prejudice, yes. On the second paragraph already?
No, not yet. I get sidetracked very easily. Hỏi là cái phần này cái tấm nó nói xong chưa thì nói chưa, vẫn cái điểm đầu tiên thầy nói đi thập phương tam thế. Yes, something called prejudice. Cái lý do thứ nhì khi việc này phải nghe giảng pháp, tại vì cái việc có mỗi người chúng ta có cái bình gọi là cái thành kiến. It's a prejudice. Prejudice is like wearing colored glasses. Cái thành kiến giống như là mang cái kính mà có màu. Khi mình nhìn bất cứ cái gì nó có cái màu đó hết. Everything you look at is colored accordingly. Unless someone tells you remove your glasses, you won't know. Trừ phi có người nói cái vị gỡ cái kính ra này, thấy cho nó rõ hơn. Thì mà cái nói người ta nói cái vị quen cái thói thì quý vị sẽ không bao giờ thấy được sự khác biệt. Okay. That's why the instructions, listening to the Dharma, listening to instructions is very important. Tại quý vị nghe pháp nó rất là quan trọng. This is why for the last 8 years, 7 to 8 years, we spend a lot of time speaking the Dharma for you. Mấy 7-8 năm vừa rồi thì bỏ rất nhiều thời giờ nói pháp cho quý vị nghe. Okay. Okay, back to slide 70. Thành trở về tấm 70. So how do you see the five skandhas as empty in order to empty yourself? Thành làm cách nào để mình diệt trừ bản ngã mình bây giờ? You destroy your ego by emptying the five skandhas. Muốn diệt trừ bản ngã chúng ta đó thì phải biến cái ngũ uẩn thành không. What does it mean that the five skandhas are empty? Cái ngũ uẩn không nghĩa là sao? Remember, the five skandhas are number one feeling. Nhớ không? Cái ngũ uẩn là có a form. Thứ nhất là có sắc. Okay? Okay? So how do you empty the form skandha? Làm sao mình biến cái sắc uẩn nó thành không bây giờ? How do you do that? Yes, text has certainly a theory behind it. So it's kind of all right from cause and problem. You can see that first at the start. You do not empty there. So what does it mean? To empty it. That's a theory. But how do you empty the form skanda? Theo lý thuyết ông này nói là cái sắc mình là do duyên khởi, do cha mẹ mình tạo ra, giúp mình tạo ra. For example, what he says is correct. The fact you have this body, cái thân thể này á, theo lý thuyết á, là thực tế là do cha mẹ mình tạo ra. It is true that this body here that you have came from your parents. Okay? There's no denying that. Cái thân thể là do cha mẹ mình giúp tạo ra. Thì bây giờ làm sao gì nữa biến nó không bây giờ? So how do you empty it? Do you scrub it? Mình mà tắm rửa là sao? Hả? 怎么办？入境怎么办？你的身体就是你的色印 ，OK？ 你怎么可以供这个色印？色印，对，洗澡自己吗？可是你身体，你怎么供你的身体？Làm sao mà làm cái thân mình nó không bây giờ? It's right here. How do you empty it? Okay, Heinz has a brilliant idea. Let's empty it by neglecting it and deny that it exists. Thành ông kiến trúc sư này, ông có một ý kiến rất là hay. Ông nói bây giờ mình làm nó không bằng cách là mình làm lơ đó, mình coi nó là không có luôn.
Okay, so you don't shower anymore. Theo ông này không có tắm nữa. Vậy thì tabu chỉ giáo là, he doesn't take a shower anymore. No, he doesn't take a shower anymore. So he may deny it, but can we deny it? Ông này ông làm lơ nữa, mình có làm lơ được không Quảng Ngân? Ông này không có tắm nữa. So Go Yin says, I'm going nowhere near him. But aren't you creating pain and suffering for yourself by doing that though? Về hỏi ngược lại, mình làm như vậy không phải là thay mình đoạn khổ, thì ra mình thêm cái khổ phải không? Aren't you adding to your suffering? Mình đã có cái thân đã khổ rồi, còn tạo thêm cái khổ bằng cách mình không có tắm nữa. You have a body that's as bad already. Now you don't bathe it, and it's getting worse. Càng ngày nó càng khổ thêm, right? So Heinz's idea is that let's do it for 2 weeks, and then and then someone will come and kill him. Nhưng hôi quá chịu không nổi. Someone like Texas said, I can't take it anymore. Go to the field land. Ông ca sở bên kia nói, ông này ông hôi quá, tôi chịu không, tôi bắn cho ông chết cho rồi, chứ còn không thể nào mà để hôi như nữa. That's a lot of suffering. Now, isn't he suffering alone? He's also creating suffering for Tex. Đã bây giờ ông không từ cái khổ, vì cái thân ông còn tạo cái khổ cho cái ông ca sởi nữa. That's not a good Buddhist solution. Người Phật tử làm vậy không được. It's okay for non-Buddhists, but not for us Buddhists. Okay? Anyone else has a better suggestion? Ai có ý kiến hay hơn không? Phật tử mà làm nhưng mà hơi thất nhân một tí. How do you do it? You see, Tex has been listening to the concept for emptiness for the last, I would say, 7 years, haven't you? 6. Okay, in between 6. Yeah. Ông này ông là theo học Phật giáo Đại thừa này 5-6 năm rồi, tuần nào tới nghe đó. So how do you empty the form? And you know, it's amazing. All my left form disciples they disappear today. Ngày hôm nay là cho bài thi mấy người xuất gia biến mất hết. They know that better. But luckily, rút trạng như thế, may có cái ông nhập trưởng tới đây, mình hỏi ông thì làm sao cái thân mình nó không bây giờ? I want to ask you, how do you empty yourself? Làm sao cái thân mình nó không bây giờ? Cái này rất là quan trọng. Quảng Ngân, Go Yin has an idea. By the way, this is my Shinhua disciple, not my student. Đây là đệ tử Ngài Tiến Hóa, không phải là học trò của thầy. Tới đây chơi thôi. Go Yin says, I don't know about emptying the form skanda, but I heard, is it true that I heard the left form people do not bathe? Nghẹn ngào không biết trả lời được. Nhất là có con nít ngày hôm nay ở đây, mình nói mà có một cái con nít nếu nói gương xấu, nói gương mình là phiền lắm. There's some children present today, and I hesitate to say yes because we're setting a bad example for the children. It's true though. Người xuất gia đúng, người xuất gia 2 tuần mới tắm được một lần. Left form people, we only take a shower every 14 days. Please don't look at me like that. Ai cũng nhìn thấy mắt ghê tởm. You disapprove? 14 days? You save a lot of water. Tại sao tắm 14 ngày mới tắm lần? Thầy nói mình đỡ tốn nước. You know how much we pay for water at the temple? $200 at least a month. Mỗi tháng tiền nước ở chùa đấy. Mặc dù 2 tuần mới tắm một lần, mình tốn $200 một tháng. Can you think about it?
We only take a shower twice a month, and yet our water bill is still $1,400, and it's still $200. There you go. Now 11 person is back. Quý vị tưởng tượng như vậy, hai tháng tắm 2 lần mà còn tốn 200 tiền đô la tiền nước, dễ sợ không? See, now that's why we shower only twice a month, right? CNC. And then you go, see? Yes, hi. Yes. So if you drain that all out, then the form is empty. How do you drain it out? You deplete nutrition. I should have said nutrition first. Okay. Water first, and then nutrition. Yeah. And then the form Okay. slowly dissolves. Disintegrates. Yes. In the earth. Isn't it called suicide? Oh, maybe 2 weeks. Isn't it suicide? No. No, you let the energy drain out. The suicide. Not the Swiss. They have euthanasia. I'm kidding. Ông này nói đúng, ông thầy hiểu lầm tôi chỉ cần không cần tắm rửa ăn uống thì từ mấy cái sức mình nó hết, từ từ mình sẽ chết. Thầy ngoài cái đó không phải là tự tử sao? Ông nói đâu có tự tử đâu. He still involves suffering though. That's a problem we have. There should be a better way. That's why in Buddhism we hope, that there's a better way to put an end to all this nonsense that really works. Okay, without adding more suffering on top of suffering. Here's the problem. Even if you empty this skanda, you die. Okay, you change body. Guess what happens? You get another body. That's all. It doesn't end. Ông Nhất Định nói là mình chỉ cần bỏ bê đó, mình sẽ từ từ cơ thể mình sẽ chết. Thì thầy nói cái vấn đề như vậy nè. Quý vị bỏ bê cái cơ thể này, quý vị chết đi nữa, thì sau khi chết thì gì xảy ra? Quý vị sẽ sanh vào cái thân khác, kiếm cái thân khác, lấy cái thân khác thôi. Nó không ngừng. The suffering continues with another body. No, that's not how we monks do it. We don't take shower, but that's we don't shower, but that's not because we want to empty the form. The fact we don't shower for 14 days is because of another reason, not because of draining the energy. Nên thầy nhắc lại với cô Quan Ngân hiểu đừng có hiểu lầm. Mấy ông thầy không tắm, có nghĩa tại ông thầy là ở dơ, mà tại vì có cái lý do khác. Chứ không phải là làm bỏ bê cái cơ thể. Tiết kiệm nước. It turns out, để nói cho cô Ngân nghe, chắc cô Ngân nghe cái chuyện đồn này rồi. I wanna probably confirm Goyin's the rumor of Goyin here. Tại cái cô Ngân cô nghe nhiều cái tin đồn, tin rao giặc hay lắm. Because I know Goyin is very, very keen on those rumors from TTTB. It turns out, when I was at the TTTB, hồi đó mà thầy ở Đăng Vàng Bậc Thang đó, okay, there's a monk there, có một ông thầy đó. He doesn't shower for a month at least. Ông không tắm cả tháng, ông mới tắm một lần. Nhiều khi 2 tháng mới tắm lần. Sometimes he doesn't shower for 2 months. Okay, so he stands right in front of me, the next row. Hồi đó là người xuất gia có 2 hàng thôi, 2 rows like that on the men's side. So the monks stand in front, we novices stand in the back. Hồi trước có hai cái hàng bên hai cái ghế mà ở trước đó. Thì người tỳ kheo là cái hàng đầu, xong rồi sa di hàng thứ nhì. Okay, always the case. And CTTB every day, the bhikshus first row, the novices second row. So I would stand right on the second row behind him. Thầy ở sau lưng ổng á.
đứng ở sau ẩn. Okay. And I didn't know anything. Thầy không biết gì hết. And one day another monk who stands next to him says, "Why do you go take a shower?" in a Buddha hall. Buổi ngày kia có ông tỳ kheo, ông la hét nó nói, tại sao thầy đi tắm đi, hôi quá vậy? You stink. And that's when that man goes back and takes a shower. Rồi ông thầy mới chịu đi tắm. Okay? We don't take a shower not because we want to economize water. Này nói con ngân nghe, con ngân đừng hiểu lầm. Mấy ông thầy mà không tắm không phải là tại vì tiết kiệm nước. Không tắm là tại vì 14 ngày không được rờ, không được xoa người. For 14 days we don't touch ourselves. Phải ảnh hưởng nhiều ngay lập tức. She Jin-sang understands immediately. Còn Kim Điền mới where is Kim Điền go to? Đức Phật, cái pháp Đức Phật dạy hay đó. That's why this is wonderful. The Buddha's teaching is that key. Thông minh như vậy, không cho phép người xuất gia tự đụng nhau, tự đụng cái thân mình. He does not allow left form people to touch themselves. Bây giờ người nói cái gì nghe, người Việt Nam, mấy thầy mấy cô Việt Nam gặp nhau chứ cầm tay nhau gì, cầm tay thầy cô cầm tay nhau, Phật tử thầy cô cầm tay Phật tử gì. Bên cái pháp Phật không có như vậy đâu. It turns out the Vietnamese monks and nuns, whenever they see you, they touch your hand as a this is Vietnamese culture, the sign of intimacy, sign of friendliness. Okay, but in the Buddhist tradition, we don't do that. Thế là Phật giáo Việt Nam mới làm như vậy thôi. Còn đúng ra cái pháp mà tu theo Phật giáo là không có việc đụng. It turns out, by the way, when you see a nun, khi bị gặp một người sư cô, these nuns will be here. You are not supposed to touch them from the elbow up. Theo cái giới luật đó, là quý vị không có quyền đụng mấy người sư cô từ cái đục cùi chỏ cho lên trên. Không có được đụng. So for example, you see a woman, a nun fall, let her fall. Chẳng hạn như quý vị thấy sư cô đang té gì, đừng có chụp. Okay? You're not supposed to touch them. Giới luật như vậy, không có được đụng. Người xuất gia không được lộ cái da ra. The left form people are not allowed to show their skin, their legs. Okay? Người xuất gia không được lộ cái da ra, không được lòi cái da của mình ra. That's why you see us always covered up. Đấy, quý vị thấy thầy cô thường mặc áo kín mít hết đó. Okay? So we are not supposed to touch ourselves. Thành ra mình không có được thoa người mình, không được đụng. Tại mình tắm rửa mình phải xoa cái người mình. Thành ra một tháng được tắm 2 lần thôi. So every month we bathe twice. That's it. Of course, there's always exception. Đương nhiên có những cái ngoại lệ. For example, if you work and you sweat,อย่างlàm việc mà mồ hôi nhễ nhại, for hygiene reason you should shower. Nếu mình tắm mà có làm việc mà mồ hôi nhễ nhại như vậy phải có quyền đi tắm. Or you cook,อย่างnhư nấu ăn, cái mùi nó dính vào áo quần người mình. You cook and the cooking stuff gets into your hair and your face and your clothes. You go and shower. It's always exceptions. But in principle, you're not supposed to bathe for 14 days. Tại đúng như cô Quảng Ngân nghe đồn nữa, là mấy thầy mấy cô không tắm. Yes. Sao? She says she has a guest, a Thai monk, who doesn't shower for years. Not a good idea. Not for him. Cái ông đó không nên làm như vậy. No.
And another reason vì cái chuyện khác, cái vị mà thầy nói, cái vị nghe chuyện này không biết cái này nói thôi, nói nhiều quá cái vị biết nhiều, cái việc đầu lộn xộn. There's so much more. I don't want to tell you too much because the more I tell you, the more you know, then you become arrogant. Cái vị càng ngạo mạn đó. So I don't tell you a lot of things. Thành ra như thế thì ít nói, nhưng thôi cái vị hiểu, cứ tưởng mình biết. Yes. The feeling. Touching creates feeling. Feeling of pleasantness. Quý vị biết không? Cái lúc mà quý vị mà tắm rửa như vậy á, là quý vị đang kích thích cái thọ uẩn của mình. You are stimulating your feeling skanda. You see that? Đức Phật dạy hay lắm. It's wonderful how the Buddha is training. Quý vị mà tắm nó thoa như vậy, cái nước nó sạc vào là người mình thấy thoải mái, mình thoa người nó thấy sung sướng nữa. Okay? Thành ra, so you see, when you shower, the water very pleasant. It touches you, and then you scrub yourself. It's a pleasant feelings. Okay? You reinforcing the feeling skanda. Quý vị tắm rửa mình đồng đều nhiều như vậy, để quý vị đang kích thích cái thọ uẩn của mình. Make sense? Vậy hiểu chưa? On the other hand, if you don't shower for a month or two or a year, ngược lại nếu quý vị không tắm 1 tháng, 2 tháng, 1 năm, your body, you have a body odor. Cái cơ thể nó có cái mùi. It's not hygienic. Nó thiếu cái vệ sinh. It's not good either. Cũng không nên nữa. So there must be a balance. Có một cái sự trung dung ở trong á mới tu được. That's what cultivation is about. Okay? Yes. Why not change the rule and say you don't shower until you start smelling? Some people may take a week, some people may take 2 days. So that is just good. Okay, very good. You should be part of the committee to make up the rules. Ông Yến đề nghị rất là hay. Ông nói là bây giờ tại sao mình đổi cái luật đi. Mình chỉ tắm khi nào mình cảm thấy cái người bắt đầu nó có mùi. Okay? Right? Thầy khuyên ông này ý là hay. Tại sao ông nhọc làm cái ban, trưởng ban mà lo mấy cái lề luật của thầy mấy cô. Okay? What's the matter with that? Nó khó, nó trật chỗ nào? Problem is, I had used one skanda to defend another one because I was thinking, I was using my logic. Yeah. Saying the other mistake. I want that. No, not necessarily. If it makes sense, we should do it, right? Right, baby? Huh? See? Có lý nên làm. When it makes sense, we should do something that makes sense. That's logical. Cái gì có lý mình nên làm. Okay? Cái khó là chỗ nào, cái trật là chỗ nào? Then aren't you spending all day? Aren't you? Not necessarily. But now you pay attention to your own body odor. Mới đầu mình để ý tới cái mùi của thân mình, mùi hôi của mình. Right? That's an attachment. Như vậy nó tạo một cái chấp trước về cái mùi hôi của mình, cái mùi của cái thân thể mình. So you solve one problem, you create an attachment to another. Okay? Which is not necessary, không cần thiết. No, you create an attachment to receiving a superficial rule of 2 weeks. Right? It's on the surface, it appears to be superficial and arbitrary. Actually, we Buddhists look at it as a very wise teaching from the Buddha. If we do it that way, then it's the best way for us to cultivate. And that's what people have found out for 3,000 years. Okay? Thầy ông nói là tại sao quý vị là theo một cái lời dạy nó khăng khăng như vậy? Thì thầy nói lý do chúng tôi theo lời dạy như vậy, đây là lời dạy một quý vị đấng Đức Thế Tôn, người có đại trí huệ. Ngài biết theo như vậy là cách mà tốt nhất để mà tu.
Và biết bao nhiêu người đã tu như vậy và hơn 3.000 năm rồi, họ rất thành công nhờ những cái phương pháp này. And these methods have proven to be very successful for a lot of people, a lot more than you think. Có rất nhiều người tu thành công rất lớn lao nhờ những cái phương pháp này. Yes? Make sense? So instead of trying to debate some things like that, we said, this is a work, this is what the Buddha recommends, let's do it, and let's find out why. This is our philosophy, by the way. That's what the Buddha says, let's do it, and then we will see why it's so wonderful. That's why it works. Cái này là cái vấn đề lòng tin. Quý vị tin như vậy mà làm á, thì quý vị sẽ thấy kết quả. Không cần suy nghĩ. The advantage is that you don't have to think and question all the time. Mình không cần phải suy nghĩ hoài. We say, why is it 14? Why not 13? Tại sao quý vị phải ngồi suy nghĩ là tại sao 14 ngày, không phải là 13 ngày, không phải là 15 ngày, không phải là 10 ngày, không phải là 20 ngày, not 10 days, not 20 days. Okay? It reduces all that thinking, bớt suy nghĩ. Yes? Nó rồi tế điên nhưng mà là chí công, nó bậy. Đúng rồi, tế công hòa thượng là người nào bệnh lắm, ông lấy tay ông lấy ông dò cái đất không thành cái thuốc tể. Sao ông vừa là kim liền má miệng nó, há miệng nó con bệnh hả, há miệng nó con kim liền. Thôi. She said, now she's causing problems for me. She says there is in the Buddhist folklore, there is in the Chinese folklore, there is a monk who is supposed to be enlightened, a Taoist monk called Su Dian, who is enlightened, and he doesn't shower at all. And whenever people are sick, he would his body is very dirty, so he'd roll up, he would scrape himself, and you know how when you're dirty and you scrape yourself, you have all the skin comes out, and and you can roll it into a small pill. And he says he does that, and they say open wide and give it to them, and he's healed. So Wu Yin's point is that when you don't take a shower, like this guy here, okay, it's a good reason not to shower, like her revered Thai monk. Tại này cô còn Ngân đang gì đó, đang đính chính cho cái ông sư phụ của Quảng Ngân là ông sư Thái đó. Tại sao cả năm ông không tắm để ông đi dành đất để mà ông làm thuốc cho người ta. So her point is, her implied point is that her Thai master who goes and stays in her house for a year without taking a shower is in order to save his skin and his dirt to help heal people, like Nancy and the baby girl back there. Yeah? Right? Okay? What's wrong with that? Nó sai chỗ nào? Yes? Right. Close. Nó là có những người bên Thụy Sĩ người ta ăn ở dơ để mà cái cơ thể cái cơ thể mà kháng trung của mình, hệ thống kháng trung càng ngày nó càng mạnh, thành mình bớt bệnh. Thì nó gần đúng. There is a philosophy behind it. There's a reason behind it. Okay, it makes sense. Cái nào có lý. But there is a Buddhist reason why these people do it.
đều cái này, cái lý do mà cái chuyện nó xảy ra như vậy. Ngài Tế Điên Hòa Thiền mà làm như vậy, Hòa Thượng làm như vậy là có một cái lý do. It's the reason why he does that. He is enlightened being. Cái người này một người giác ngộ. It appears like it's crazy to you, but he does it for a reason. Mặc dù đối với chúng ta là một cái hành động điên rồ, nhưng đối với Ngài nó có một cái dùng, có một cái ý, mà có một cái lý do. It could remind me of another story of my late master. Để mình nghe chuyện Ngài Tiến Hóa. Okay. His disciple was cultivating with him. Học trò của Ngài đi theo Ngài tu, rất là gắt gao, tu tinh tấn dễ sợ lắm. Okay. And tu ngày tu đêm. Okay. This boy he cultivated with him very, very, very rigorously. So he says, Master, please help me attain liberation. Cái ông nói là thầy ơi thầy giúp con đắc cái giải thoát. Okay, so he cultivates. Ông này ông tu, Ngài Tiến Hóa bị gì làm đấy. So he did everything Master Shin Hoa told him to do. And one day Master Shin Hoa said, you want to attain liberation, muốn đắc giải thoát. Ngài Tiến Hóa hỏi, Ngài chuyện xảy ra. He says, he spits on the ground. In China, the ground, the floor is made of dirt. Bên Trung Hoa thời đó là cái sàn nhà nó bằng đất. Thằng Ngài nhổ nước miếng trên sàn nhà. So he spits on the floor. Okay? And he says, lick it clean. Liếm cho nó sạch đi. So his disciples said, học trò Ngài Tiến Hóa đó, thầy dạy gì lạ dữ vậy, không chịu làm. So he refused to do it. I forgot to tell you, he says, I'll do anything you tell me, Master. Please tell me what to do in order to become enlightened. Thầy khuyên dặn, kể cái việc cái chuyện là ông đệ tử ông nói là thầy chỉ cần thầy nói con làm, thầy biểu con làm gì con làm để mà con được đắc như thầy dạy con đi. He says, please teach me, tell me what to do to become enlightened, để con đắc được cái giải thoát. Thì Ngài nhổ nước miếng xuống sàn nhà, chà xong là nó bây giờ mà liếm đi cho nó sạch đi. Ngọc tròn cái này dơ, cái này chuyện điên rồ sao mà làm được. So clearly this man is oh my God, it's too dirty. How can I possibly get enlightened by licking this floor? Làm sao cái người nào vừa liếm cái sàn nhà đó là sạch để mà nó dơ dáy nhưng mà thành giác ngộ được. So he refused. Thằng cái người đệ tử nhất định không chịu làm. Okay? So my Master Shin Hoa said, see, you missed a chance for enlightenment. Thì Ngài Tiến Hóa này, con tội nghiệp quá, con bỏ cái cơ hội để mà đắc giải thoát. Tại sao vậy? Why? Why? Xin, why? Chinese people, why?听得懂吗？为什么？田信，你想法是怎么样？Hey, you the last Chinese person. Why? 为什么？ Yes. I have the impression that the disciples demonstrated a lack of faith. You should have done it. You trusted that the Master Thiếu lòng tin. would have saved him if there would have been anything. Very good. Okay, thiếu lòng tin. Yes, text. So obviously that Shinwa knew the state. He probably had just the kind of barriers to practice that he would overcome. Take a rest. Don't try so hard. Number 3. Thinking Skanda. Cái này là cái tưởng uẩn. Tưởng là cái gì? What is thinking Skanda?
thinking too much. Suy nghĩ nhiều quá. Nhìn cái sàn mà thấy nó dơ là thấy nó là cái tâm phân biệt. There's a discrimination and see a dirty floor or a clean floor. That's called thinking. It's called discriminating. Mình phân biệt, cái tâm phân biệt, mình nói cái sàn nó dơ, cái đồ ăn này nó ngon, cái sàn này dơ quá sao mình liếm được? How can you possibly lick something that dirty and become enlightened? Làm sao tôi mà liếm cái đồ dơ dái mà tôi thấy giác ngộ được? Là suy nghĩ. You thinking. The thinking skanda. Okay? As long you're thinking, then the thinking skanda is not empty. Nếu cái tâm quý vị nó còn suy nghĩ là cái tưởng uẩn nó vẫn còn tồn tại, nó vẫn chưa không. It's not empty yet. And that's why the Master Shihua says, stop thinking. Tại là Ngài Thiên Hóa dạy lúc đó Ngài nói mà con muốn giác ngộ là con ngừng suy nghĩ đây. Mà khách mà how do you know that he stops thinking? Làm sao biết ngừng suy nghĩ? Mình thấy nó dơ nữa, you don't see it dirty anymore. Không thấy nó còn dơ nữa mới dám liếm. You will not be able to lick that dirty floor unless you don't see it as empty, as dirty anymore. Am I correct? As long you see it's dirty, you will not lick it. Nếu quý vị còn thấy cái sàn nhà nó dơ thì quý vị không liếm nó đâu. Am I correct? Yes? Then you're still thinking. Từ cái tưởng uẩn quý vị nó vẫn còn tồn tại, đang suy nghĩ. You're still thinking. Is it clear? Thấy rõ ràng không? Thấy dạy dễ sợ. Is it beautiful the teaching? Lick it. Dare you lick it? Dám liếm không? Không dám liếm là quý vị đang còn suy nghĩ. Mà không chịu bỏ cái suy nghĩ đó, quý vị sao giác ngộ? If you don't stop your thinking, how are you going to become enlightened? Yes? Is that clear? Nghe hiểu không? Quả Ngân cứ ngồi đó suy nghĩ hoài cái chỗ này dơ liếm không có lời. So Wu Yin sits there and says, oh my God, what advantage is there in licking this dirty floor? You dead. Quý vị ngồi suy nghĩ mà là quý vị không thể nào làm cái tưởng uẩn nó không được. Okay? Yes or no? Let me ask you. Oh no, Heinz disagrees. Let me ask you, Heinz. If you guarantee that at that point, at that time, when Master Shihua told you to do that, that you were at that person's place, okay, in his shoes, and Master Shihua says, lick the floor, and you will guarantee that you would lick the floor, you'd be enlightened, would you do it? I'm asking you. Would you or wouldn't you? Depends on what stage in my life. You see, you're still thinking. Maybe. Thầy hỏi ngược lại quý vị. Nếu như quý vị, ngay cái địa vị, cái người học trò Ngài Thiên Hóa lúc đó mà Ngài ra lệnh là con liếm cái sàn nhà cho nó sạch đi, mà nếu quý vị mà nghe lời như vậy mà nói là được xác nhận là nếu quý vị liếm nó quý vị sẽ đắc giác ngộ. Quả Ngân con có dám liếm không? Làm hay là không? Còn suy nghĩ, thấy chưa? Còn suy nghĩ. Lúc đó ông thầy nói chỉ when the master says don't think. And that's along what you just said earlier, faith. Thành ra hồi này ông nói cái đó, tại sao quý vị có thể dám, ông thầy nói liếm mà liếm, tại sao vậy? Tại vì hồi nãy ông này ông nói là mình tin ông thầy mình. You have faith in your teacher. You have faith that he means well for you. Mình tin là ông thầy đang làm lời cho mình chứ không phải là hại cho mình. He's benefiting us. He's not trying to hurt us. There's no doubt in my mind, by the way, that whatever he tells me to do is for my benefit, not for his benefit. Thành ra hàng như giữa thầy với Ngài Thiên Hóa đó,
có một cái sự liên hệ rất đặc biệt ở chỗ là cả đời thầy á, từ khi đã 20 năm trời thầy gặp ngài Tiến Hóa bây giờ, không bao giờ trong óc thầy mà có một sự nghi vấn nghĩ là ông Tiến Hóa ông xài sẽ mình là không. Tất cả những gì ngài Tiến Hóa nói thầy làm, thầy tin, hoàn toàn tin tưởng là để làm lợi cho thầy, không phải làm lợi cho ông. Everything for the last 20 years that he ever told me to do, there's no ever been any single shred of doubt in my mind. That I always believe that whatever he tells me is for my benefits. That's it, period. That's why he tells me. Thành để tin nó độ như vậy là ngài nói mình làm gì để làm lợi cho mình, chứ không phải để không có gì hại ở trong đấy. Absolutely no disadvantage to his instruction. Actually, it is a tremendous blessing to be able to receive instruction from. Đối với thầy được nghe ngài giảng một lời, nói một lời, dạy một lời là quý không thể tưởng tượng được. Yes, Hans. I think what I may have gotten from this conversation is that it might be easier to develop faith, to develop strong faith, than giving up faith. Much harder to give up faith. Having faith help end the thinking. Because at that point in time, given the circumstances where he says, lick the floor, if he told me to do that, no hesitation on my part. Because of faith. I don't think. Thầy, ông này ông nói ý kiến rất hay. Your point is very good. Cái ông ý kiến rất hay. Thầy nói rõ cái vị nghe. Nếu cá nhân thầy mà lúc đó ngài Tiến Hóa, ngay lúc đó ngài Tiến Hóa nói con liếm cho sạch cái sàn này đi, thầy sẽ không do dự được, thầy liếm ngay lập tức. Tại sao vậy? Tại có lòng tin thầy nó giúp thầy không cần suy nghĩ. Because of my deep faith in him, I don't need to think about what he tells me to do. I don't need to evaluate. Thầy không cần phải suy nghĩ, thầy không cần phải đắn đo. I don't need to evaluate like Kim Điền does all the time. Okay? Kim Điền, when she listens to me, says, let me think. Right? Cô Kim Điền này, cô rất là thông minh. Và lần mà thầy nói cô cái gì cô ngồi suy nghĩ đó. Thầy có lý. You're right, Master. You are right. I agree. I agree with you, Master. Correct? Cái đó gọi là cái tưởng uẩn bình đó con. And now today I review for all of you. I'm not making fun of her. It's all of you, by the way. Không phải quý vị đừng nghĩ là thầy đang nói xấu một người đâu. Thầy đang nói xấu hết tất cả mọi người. Thầy mới chửi hết tất cả mọi người đó. Chỉ trích tất cả mọi người đó. I insulted all of you here today. Because every time I tell you to do something, he said, okay. Thầy nói cái gì vậy cô Nancy hả? Được. Okay? That's the difference between you and me. In that when my master tells me, I say, no thinking. Thành cái sự khác biệt giữa quý vị với thầy chỗ đó đó. Khi mà sư phụ thầy mà nói thầy làm sai, thầy làm gì, thầy làm thầy không cần suy nghĩ. He says, go teach. Thầy nó ngồi tu vậy, ngồi thiền vậy. Ngài nói, đi dạy đi con. I was meditating, happy, like heck. No, this life is so good. Hồi đó thầy tu vào thất ở nhà đó. Không có đệ tử, không có bạn, không có bè, no disciple, no friends, no money, no nothing, không có tiền, không có bạc gì hết đó. Sung sướng, thầy tưởng nó so happy. Ngồi để thiền mỗi ngày. Ngồi mình sướng, so happy. It's nothing. Cái hỷ lạc nó không có cái khổ. Don't you understand? You suffer because of the five skandhas. When there's nothing there, there's nothing to suffer. Không có cái gì nữa thì quý ngồi đó sung sướng. There's nothing to suffer. Không có gì làm quý vị khổ nữa. So what does he do? He came to me and he caused suffering. Ngài làm gì? Ngài tới thầy nói, đi khổ đi con. You understand? So I was there perfectly happy, no suffering whatsoever. What does he do? He came and said, go and suffer a little bit, boy.
And I say, okay. Do I regret it? Yes, I do. Bây giờ mình ngồi mình tiếc, phải chứ hồi đó mình nghe lời nó khỏe, nó ngồi sung sướng. If I didn't listen to him, I wouldn't have all these headaches that I have today. Okay, so I just proved to you. I know when the detour, I went through a detour to demonstrate to you the thought skanda and the feeling skanda. Thành nhờ cái duyên mà cô thọc gậy bánh xe của thầy giảng cái vị trí cái thọ uẩn. I just showed to you the feeling skanda creates suffering. So, chứng minh cái vị thấy cái tấm đó là cái thọ uẩn. Cái đắn đo là cái tưởng uẩn. Your hesitation, your discrimination is your thinking skanda. Okay? So let me go back to the form skanda. How do you empty it? Thành trở về lại cái sắc uẩn, làm sao mình làm nó không bây giờ? How do you empty it? Giảng pháp mà nói về lý thuyết nó dễ. Lúc mà nói chuyện làm sao làm không thì không ai nói hết. When people explain the Dharma to you, they say, oh, just empty the self. But no one tells you exactly how to empty it. Okay? Thành cái vị thấy không? Cái vị đọc những cái kinh điển mà chú thích của kinh tiếng Hoa đó, tiếng Việt đó, tiếng Nhật Bản, tiếng Đại Hàn đó, không có ai nói rõ cái vị làm sao mà làm không cái ngũ uẩn bây giờ. I assure you, you read any explanation of the Heart Sutra or the Mahayana Sutras, they say empty the self. There's no clear instruction. What does it mean? Empty the five skandhas. What does it mean? Correct? Đúng không người Tàu? Am I correct, the Chinese people? No instructions. Today, because of the 10, 13, 14, 15, 20 of you, 21 of you, including 2 kids, now you're giving the rest of the world a chance to understand how to empty the form skandha. Ngày hôm nay mình bàn về làm sao mà làm không cái sắc uẩn. How do you empty it? Besides scrubbing yourself. Ngoài ra là mình tắm rửa nó, hoặc là mình nhịn đói, or you starve yourself to death, like Heinz would do. We're getting warm. How? Hey baby, how do you empty your form skanda? Sitting in full lotus. Ngồi kiết già. Yes, that's one way. Ngồi kiết già là đang tập làm không cái sắc uẩn của mình. You sit in full lotus, you're learning, you're planting the seeds to empty the form skanda. So what does it mean to empty the form skanda? Thành cái làm không cái sắc uẩn nghĩa là sao? Emptiness here, cái không này nghĩa là gì? If it's empty, what does it mean? Nếu thực sự cái sắc uẩn mình nó không có nghĩa là sao? What does it mean? 人说色就是空是什么意思？你说的很对。Okay? 不要有什么执着。Cái không này á, nếu thực sự nó không thì nghĩa là gì? Nghĩa là nếu thực sự nó không á, thì quý vị chấp trước nó làm cái gì? If you truly see your form, your body as empty, then you have zero attachments to it. Nếu thực sự mà quý vị thấy rằng cái thân thể này của quý vị là không á, thì quý vị hoàn toàn không có một chấp trước gì về nó hết. Is it clear? Let me repeat for you. If you see the form skanda as empty, you have absolutely zero attachment to it. Any disagreement? Có ai không đồng ý với thầy không?
Mình không chấp nó gì hết á. So what does it mean? Nghĩa là sao? You feel you need to take a shower, mình cần tắm là không? No. Right? Mình cần tắm. Okay? But what if it smells? Bắt đầu cơ thể nó hôi. Should you not take a shower? Mình có nên không tắm không? Yes or no? Bây giờ mình không tắm nó, mình không chấp trước nó, mình không tắm. So let me paint the picture for you. You don't attach to the body, therefore you don't shower. Vì thế mình không chấp trước cái cơ thể thành mình không tắm. Bây giờ không tắm cái cơ thể nó hôi. Now it starts to smell. Okay? Shall you not take a shower? Lúc đó quý vị không tắm, có nên không tắm là không? Hả? Should you? Why? Close. Nói là nếu mình không tắm nó hôi đó, mình làm khó chịu người khác, cho nó gần đúng. Why should you shower? Tại sao should you bathe when your body smells? Tại sao lúc mình hôi mình nên tắm? Because if you don't, you're attached to your stink. Aren't you? Yeah. Yeah. You're attached to your stink. That's why you're not showering. Yeah. You like it. Text says, you must like your stink. Cái ông da trắng nói, thầy nói là nếu mà quý vị hôi mà quý vị không tắm á, là quý vị đang chấp vào cái hôi của mình. Thì ông da trắng nói là ông nói là what did you say? What's your rationale again? Quý vị mà không tắm là quý vị đang chấp vào cái hôi của mình. Yes? Now Guo says, now I see my Thai master. Yes. Sao không biết được? Xạo chứ, nhỏ nó xạo dễ sợ luôn. Cái bà này xạo quá. She says, reminds me of a story. She has her uncle that has bathed for 30 years. I don't believe you. She says her uncle, he stays in her house for 30 years now, and because she observes him, and the guy doesn't bathe. He maybe has some mental issues. He doesn't bathe. He only changes his clothes. For Yin's family, it's weird. And yet he's very healthy. He never had to go see a doctor. Never takes any medication. She caught him. How about the rest of the family? Okay, no comment. Yes. Yeah.
Would you like to share with us? It's okay. Oh my goodness. Oh. Oh. Please share with us, if you like. Okay, later. Okay, fine. In private, it's okay. Cái gọi là trung dung. It's called the middle way. You cannot go to the extreme of not showering or the extreme of showering. You have to be somewhere in between. Thành cái Phật giáo mình chủ trương là trung dung, mình không nên quá cực đoan, không nên quá lố, mà không nên quá thiếu. Okay? Quá thừa, quá thiếu cũng đều không tốt. It's not healthy. It should be somewhere in the middle. To be flexible. Và trung dung ở đó. Tuệ. Yes, it's true. So she says in Chinese, the Chinese read this all the time. Cái người Hoa đọc cái này hoài, đọc cái Hoa nó nói mình tắm nhiều quá đó thì mình đang chấp trước về cái tắm. Mình không tắm á, thì mình đang chấp trước cái không tắm. Hai cái đều không được hết. Hai cái đều là chấp trước hết. The Chinese, they understand this. They read this all the time. When you shower too often, you're attached to showering. You don't shower at all, you're attached to non-showering. So it has to be in between, somewhere. Sometimes you shower, sometimes you don't. Okay? Thành ra nhiều khi mình phải trung dung, nhiều khi mình tắm, nhiều khi mình không tắm, tùy cái duyên. According with conditions. It's called the middle way. Cái đó gọi là trung đạo. Okay? Is that clear? So, for example, you point earlier, why 14 days? Theo như hồi nãy ông này cũng nói, tại sao 14 ngày mà không phải, tại sao mình đợi, nhiều khi mình đợi hôi mình mới tắm. Why don't we wait until we shower, not shower until we smell? Okay? Actually, yes, that's the rule. When you feel like you smell, you can shower. You don't need to wait 14 days, or you don't have to shower every 14 days. You can shower 20 days. Okay? Anh thầy nói, cái đó thực ra sự thật á, là cái luật lệ của Phật á, là cho phép chúng ta làm như vậy. Chỉ khi nào tắm, khi nào mình cần thôi. Nhưng đều nếu không muốn suy nghĩ cứ 14 ngày tắm lần. But if you don't want to think about it, every 14 days shower. Then you don't think about it. Make sense? Là quý vị thấy cái luật lệ của Phật hay dễ sợ. 14 ngày không có nghĩa quý vị phải làm 14 ngày. 14 ngày chỉ có nghĩa là không cần suy nghĩ nữa. Không cần phân biệt nữa. Okay? Less discriminating, less thinking. Yes. I would like to clarify the first comment I made an hour ago. Yes. About how you came to the form. I said you neglect the form. You neglect the body. I was laying it around the world. For me to understand why when asked me to be sick for 2 hours, 3 hours, 8 hours a day, several days in a row, without getting into the needs of the body. Right. I never meant to go all the way to suicide. That's why I apologize. Right. Right. There is a search for the middle way, and that middle way is a different way depending on what stage of development anybody is in the belief system. Right. So the middle way for the beginner is maybe 15 minutes, and then an hour in a day, or someone advanced. You can go many, many days without drinking or eating. So, that's correct. Now, so to summarize, in order to empty the form skanda, ta nói một vắn tắt lại, làm sao chúng ta làm cái sắc uẩn nó không. You empty the form skanda by not worrying so much about your body. Quý vị làm cái sắc uẩn nó không bằng cách bớt lo lắng cái cơ thể này đi.
Don't go less often to get your hair done. Bớt cắt tóc đi, bớt uốn tóc đi. This is why we shave our head. Quý vị thấy, bởi chúng tôi mới là cạo trọc cái đầu đi. Seriously. Pháp Phật hay dễ sợ. This is so clever. Cạo trọc một cái, bỗng nhiên mình cần vì mỗi ngày phải chải tóc buổi sáng rất sáng thầy phải nhìn cái gương xong. Buổi sáng mình bớt chải tóc, mình bớt xịt keo này nọ. Yes. Why not? Because we cannot please everyone. Có mà người thắc mắc là tại sao mà nếu mà không có đặt cạo đầu, tại sao không để cái râu đi? Thầy nói tại vì để râu người không thích. Some monks don't like beard. So he says, but aren't you touching yourself by shaving? Let me see. I gotta feel good someday. Thầy phải có mấy cái thích thú gì một tí chứ. Life is hard already. Life is stressful already. Cuộc đời nó có nhiều căng thẳng, khổ sở rồi. Sướng tí có sai, có hại, nó gọi là trung dung. Let's go the middle way. So why do we shave? Okay, seriously, why do we shave? Tại sao cạo đầu, cạo râu làm cái gì? Beard is an adornment. Cái râu là một cái loại trang trí của cái mặt. Quý vị phụ nữ không có cái râu thành không biết. You guys, women don't have beard. That's why you don't know what it's like to have a beard. Quý vị không có râu thành quý vị không hiểu được cái tâm lý của người có râu. Người có râu là ngày phải lấy mua cái lược nhỏ chạy. When you have a beard, you just buy this little beard comb. You go. Right? Cái gì phụ nữ không hiểu cái chuyện đó. You don't understand how much time we spend on grooming our beard. Quý vị không biết đó, người đàn ông chúng tôi đó, trước khi mà gặp quý vị đó, mỗi buổi sáng là phải bỏ rất nhiều thời giờ để sửa soạn cái râu cho nó đàng hoàng. Yes? Yes. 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 It's a signature. It's facial signature. Cái râu là giống như là một cái chữ ký trên mặt mình vậy đó. Mọi người có cái chữ ký nó khác nhau. Cái râu mọi người nó khác nhau. Thành ra Phật không nói không nên để râu. And guess what? The Japanese. You see the Japanese paintings. The Buddhas and Bodhisattva has beard. Thành quý vị nếu mà quý vị những người mà muốn có để râu á, mấy người xuất gia muốn để râu á, qua bên truyền thống Nhật á, họ có râu hết, họ để râu đầy hết. Họ để mấy hình của Phật Bồ Tát có râu hết. All the pictures of the Buddhas and Bodhisattva have beard. And we will not comment on that today. Và ngày hôm nay mình nói quá nhiều rồi, mình không nên chỉ trích người khác nữa. It's an attachment to appearance. Cái râu là một cái chấp trước về cái tướng.
But she's not convinced. Nếu cái người này cũng không đồng ý. She disagrees. Say, it grows naturally. Why don't we let it happen naturally? Có người có thể nói là nếu mình tại sao mình cũng có cái trung dung mà nó bây giờ kệ để cho nó mọc, mình không chăm sóc nó. Why can't we just let it grow and not groom it? You see, it's very hard to please everyone. Muốn tất cả mọi người mà vui lòng nó khó không tưởng. Ở dâu trăm họ vì vậy đó. Người ta hiểu được cái tâm sự người phụ nữ. Now I understand how hard it is to be a woman. You have to please 100 kinds of people, hundreds of relatives. Phải không coi nhân? Làm dâu cả trăm họ, cả trăm người. Tại sao mình để râu xồm xoàn kệ nó đừng ấy nữa? Why don't we just leave it alone? Don't groom it. Yes? I can't hear you. It's not what? It looks ugly. Because you are attached to looks. Người này vẫn còn chấp vào cái tướng đẹp, cái tướng xấu. Yes? San chiên phải nào sao mà? That's the first, the hair, and yes, that's correct. Cái người Hoa, thank you for helping. Okay. About time someone helped you. Quý vị tưởng tượng coi, gần 2 tiếng đồng hồ ông thầy trước giờ ngồi để mình nước hôi nó nhễ nhại ở trong, bên ngoài ta cười thôi, ở trong chảy mồ hôi luôn. Hỏi mấy câu hóc búa không à. You don't realize I've been sweating for an hour and a half now. Finally, someone comes to my rescue. She says in Chinese, he says the hair brings on 3,000 afflictions. Người Hoa có cái câu là cái râu tóc đó, là nó đem tới 3.000 cái loài phiền não khác nhau. Thì mình để nó làm cái gì? Cái này là cái trí huệ cái văn hóa người Á Châu mình đó. This is the Asian wisdom. The hair is the source of 3,000 afflictions. Việt Nam có không? Oh, so the Vietnamese says we have it too. Okay, người Việt Nam cũng có nữa. Okay, as long you have it, you have a lot of afflictions. A lot of afflictions. Tại mình có cái tóc cái râu là mình có đủ cái loại phiền não hết đó. It's true. It's true. Yeah. So might as well shave it off. Nếu mình phiền não mình cắt cho nó hết phiền não thôi vậy đâu. Cleaner just to shave it off. Shave everything off. Cạo hết. I have a problem when I see the drawings of the Buddhas and Bodhisattva by the Japanese. They have beard. It bothers me. Thật nói cái gì á, tại nhìn những cái bức hình mà bên người Nhật Bản mà có Phật Bồ Tát có râu đó thì khó chịu vậy sao? It bothers me. Yes. I still my form Skanda is empty, but I still don't like your form Skanda. Mặc dù cái sắc uẩn của thầy nó không rồi, nhưng điều cái uẩn quý vị thầy cũng không thích như được. Doesn't mean I have to I don't have to like your form Skanda. Yes. And he's saying that when you realize color, and a few centuries ago, the middle path was a little shifted to that side as opposed to this side. That's something that we can accept. No. Must have been a reason why this happened.
Could be cultural, where it's a signature. Could be like authority. Could be refinement. Okay, but all those reasons are attachments to forms. That's the problem I have. It's not so much that it looks good, looks bad, or whatever. Cultural doesn't matter. To me, it's still the representation. In that representation, there's still attachment. That's not necessary. Okay. Còn đối với thầy không phải là vấn đề văn hóa, là vấn đề cái cá nhân. Đối với thầy, khi mà vẽ cái hình đó như vậy á, mà bỗng nhiên thấy người Phật Bồ Tát phải có cái râu này nọ, là cái người vẽ đó vẫn còn chấp vào cái tướng, chấp vào cái trang điểm, cái trang sức. I see the people, the artists, the people who approve those work of arts are attached. I don't care. The Buddha doesn't care you drawing with a red beard or blue beard. Quý vị biết không, Phật Bồ Tát á, mà thầy nói thiệt quý vị nghe, nếu cái tượng, nếu cái hình Ngài Tiến Hóa này, you take this picture here and you take a felt pen, you draw a beard on his face and so on, I will guarantee you he can't care less. Sẽ chắc chắn với thầy, với quý vị, là Ngài Tiến Hóa, Ngài không màng thế nào hết đó. Okay? He doesn't care. He's not attached to it. How you look at him? I just feel bad for the people who approve those work of arts. Those religious leaders who approve those work of arts, I feel sorry for them. They don't understand it. Thầy chỉ nói là thầy thương hại cho những cái vị mà lãnh đạo tinh thần đó có chọn những cái tài liệu Phật giáo bên xứ của họ, mà chọn những cái tài liệu nó còn loài cái tâm chấp tướng của mình. Tội. Tôi thấy tội, chưa hiểu cái pháp. Don't understand the emptying of the form Skanda yet. How can a Buddha would put a beard on his face? Tại sao Đức Phật lại để cái râu để làm cái gì? Trong đó tất cả cái này còn lại là cạo hết. Nó vô lý. For example, when we do chant, my master, when he was doing chant, when he emerged from a chanchi, he has a beard, he has hair. No time to cut it. Lúc mà Ngài Tiên Hóa, mà Ngài xuất thất á, là tóc tai râu ria xồm xoàm. Đúng không? Đâu cần cạo đâu. Mình đâu có thì giờ mà nghĩ tới tóc tai râu ria nữa. Cái đó mới gọi là trung đạo. That is the middle way. There's no time to think about hair, no time to think about beard. Let alone shaving it off. Không nghĩ tới nó, sao mình phải cạo làm cái gì nữa. Đó là thực sự là trung đạo. And then what does he do? Rồi khi mà Ngài xuất thất một cái đó, là làm cái gì? Cạo. And then he shaves himself. That's the middle way. Đó là người hiểu trung đạo. Does it make sense to you? Yes? Right. Okay, we move on to the next slide. I don't know how to answer the question. Thầy không biết sao trả lời bài này được nữa. So it's Chinese, so I don't quite understand it. Tiếng Tàu thầy cũng không hiểu nữa, thầy không hiểu bao nhiêu hết, nên thôi. Mua tiếng của tụ. Và hải tinh của tụ.
I will admit to you, I have a non-hair fetish.给自己什么？信心。Okay, then as long as you're happy, it's okay. Hey, yeah. I don't quite understand. That's why. If you think I understand everything in this world, you're in for a big surprise. The problem with allowing people to ask too many questions is that you cannot answer them all. Eventually, they ask a question you don't know how to answer, and that's why we limit. This woman forgot. Everyone gets one hard question per session. That's it. Thành ra quý vị, cái bà này quên nhắc bà lại là mỗi lần tới nghe giảng kinh nghiệm, cứ quên hỏi một câu hỏi khó thôi, một câu thôi, hỏi một lần xong rồi là phải chờ đợi tuần sau. Then they have to wait for next week. Yeah. So the question she has, I think, the way she wants to know, the way she said it is that even if you shave your head, shave your beard, and you're still afflicted, what to do? Thì cái bà này bà nói tiếng Hoa mà thầy không hiểu rõ, thì nói lại không biết chắc nó trật. Hỏi là bây giờ mình cạo đầu này, mình cạo tóc này, mình cạo râu này, xong rồi mình vẫn phiền não như thường, mặc dù mình cạo râu cạo tóc là có 3.000 phiền não, bây giờ mình cạo vẫn còn phiền não, thì mình làm sao bây giờ? It's because you have 3,001 afflictions. Tại vì cạo râu cạo tóc trừ bớt cái 3.000, còn có 3.001. You like it? Thằng này cũng chế dễ sợ. You like it, huh? Me too. The truth is that after you shave your hair and your beard, thưa thật quý vị, như vậy này, nói ra mà mắc cỡ. This is embarrassing, but I need to tell you the truth. Okay? The truth of the matter is that even after you shave your beard and your hair, sau khi quý vị cạo cái tóc cái râu rồi, quý vị bớt 3.000 phiền não, you got rid of 3,000 afflictions, but there's still 81,000 afflictions left. Sự thật á, Đức Phật dạy á, nó vẫn còn 8.100.000 cái phiền não còn lại. Not the one, 81,000 afflictions. Vẫn còn 8.100.000 cái phiền não còn lại, chứ không phải hết đâu. Đừng tưởng cạo là hết đâu, đâu có dễ như vậy. Don't think it's that easy. Nếu như vậy thôi là thầy đã giác ngộ. You think nếu vậy thầy đã giác ngộ rồi. You see, I wouldn't be sweating so much. Nếu không thì thầy đâu có chảy mồ hôi nhễ nhại ở trong vậy đó. Mỗi lần mà giảng xong chiều chủ nhật chạy đi về phòng tắm một cái. Every Sunday afternoon after lecture, I ran back to my room and take a shower before someone smells my stink. Cứ hỏi nhễ mà hỏi là xám mặt luôn. Càng hỏi mình càng phiền não thêm. Quý vị có 8.400.000 cái phiền não, còn thầy có 8.401 phiền não. You have 84,000 afflictions. I have 84,001 affliction. The affliction of being a Dharma lecturer. Okay, so the form
skanda is very difficult to empty. Thành quý vị thấy cái sắc uẩn nó khó bỏ dễ sợ. I admit to you, lúc mà thầy tu đó, thầy thắc mắc chuyện này sợ. I wonder about this matter. I said, how can I possibly empty my body? Làm sao mình có thể biến cái cơ thể mình nó không được? It's impossible. Làm sao mà làm được? Mình ngồi lúc mình ngồi thiền lúc mà những bụng nó đang cào you meditate a little bit, for an hour or two in a chanchi. What do you find out? You find out that your stomach now makes noises. Khi đi ngồi thiền thất á, khoảng chừng vài tiếng đồng hồ, 2-3 tiếng đồng hồ, bắt đầu cái bụng nó kêu ọc ở trong á. Làm sao nó không được? How can you say it's empty? It makes noise. The legs hurt, chân nó đau. Làm sao cái thân mình nó không? How do you empty it? So when is it empty? Làm lúc nó không là lúc nào nó không? It is. Let me explain to you. This concept is very important. Thầy giảng cái phần này rất là quan trọng mà không ai giảng hết đó. I know it has not been explained anywhere at all in Buddhist literature. Không có sách kinh điển nào giảng cái phần này. Thầy giảng chia sẻ quý vị nghe để trong tương lai người ta hiểu được ý nghĩa là sao. So that you understand what it means. What does it mean that the form skanda is empty? Thành ra cái ý nghĩa của cái sắc uẩn nó không nghĩa là sao? That is any attachment to the body you can ignore it. That's what it means. Những cái lo âu, những chấp trước về cái cơ thể này, quý vị có thể làm lơ nó được. For example, you feel like you sit there and you feel like going to the bathroom. Chẳng hạn như quý vị ngồi thiền, ngồi niệm Phật mà quý vị bỗng nhiên muốn cần đi tiểu tiện. You feel like you have the urge to go to the bathroom. Okay? So what do? Làm cái gì? You stand up, you say, Master, can I go to the bathroom? Này, bạch thầy cho con đi cầu tiêu được không? Okay? What does that mean? You attach to that body. Có nghĩa quý vị đang chấp trước vào cái thân này. If you sit there, meditation and reciting Buddha's name, and the urge to go to the bathroom arises, what do? Nothing. That means that you're not attached to your body. That's all. At that point, you are not attached to it. Quý vị ngồi niệm Phật mà cái tư tưởng nói mình phải cần đi tiểu tiện mà quý vị không làm gì hết đó, là lúc đó quý vị đã không chấp vào cái sắc uẩn, là lúc đó sắc uẩn quý vị nó không, lúc đó thôi, chỉ lúc cái giây phút đó thôi á, là nó không. So the form skanda is empty to you at that split second when you don't do anything about it, about that urge. Trong cái giây lát mà quý vị cái tư tưởng nó khởi lên, mình phải cần đi tiểu tiện mà quý vị không làm gì hết, ngay cái giây lát đó là quý vị không làm gì đó là quý vị, ngay lúc đó là quý vị đang không chấp vào cái sắc uẩn của quý vị. Hiểu chưa? Is it clear? It's not about shaving your head. It's not about shaving your beard. Đâu phải là cần cạo đầu, đâu phải cạo râu đâu. You don't necessarily have to shave your head, shave your beard. To prove that you're not attached to it. Right? Nếu không như vậy, sao khi người tại gia mà đắc giác ngộ bây giờ? If that's the case, how can you, lay people who's full of hair and go to see your stylist, hair stylist every 2 weeks can become enlightened? Huh? Right? Làm sao người tại gia khi bị giác ngộ được bây giờ? Đi gặp cái cô uống tóc cứ 2 tuần đi gặp một lần, sao mà giác ngộ bây giờ? So the good news is that, ladies and gentlemen, you can still go to see your hairstylist.
You go get your nails done. Thành quý vị ngày hôm nay cái chuyện rất là tốt để trấn an quý vị. Quý vị vẫn còn, người tài giờ vẫn có quyền đi uống tóc, vẫn có quyền đi làm móng tay cho nó đẹp. Okay? And after that, you still can become enlightened. Sau đó quý vị vẫn có thể giác ngộ được như thường. That's Mahayana. Đó là Đại Thừa. Có nhiều cách lắm chứ đâu phải một cách đâu. It's so many ways. Is that clear? Okay. So today we talked about form skanda, emptiness form skanda, the principles behind it. Ngày mình nói bàn về làm sao làm không cái sắc uẩn, làm sao không cái thọ uẩn, how to empty the feeling skanda, the thought skanda, cái thọ uẩn, cái tưởng uẩn, bớt suy nghĩ. So let me explain to you again for clarity purposes, because it has been said before. Quý vị biết không, thầy đã giảng về cái uẩn này đã 3 năm rồi, phải không Quảng Ngân? Phải không? Phải không Cảnh? 3 năm rồi, thầy đâu có giảng phần này đâu. See, I've been explaining about the five skandhas for 3 years in the Vasha Sutra. And today I explain to you what it means to be empty. Ngày nay thầy mới giảng cho quý vị biết cái không là cái gì. Okay? Cái sắc không có nghĩa là quý vị đừng có nuông chiều, đừng có lo lắng cái thân này quá. Okay? The form skanda, emptying it means that don't worry so much about your form body. Okay? How do you empty your feeling? Làm sao quý vị làm cái thọ nó không? Okay? Do not seek pleasure. Muốn cái thọ uẩn nó không á, là quý vị đừng có cầu cái sướng. Do not seek pain. Đừng có cầu cái khổ. Đừng cầu cái khổ. Okay? Đừng cầu bất cứ cái cảm giác nào. Do not seek any feeling. Okay? Ví dụ, for example, you go see a person, talk person because you seek the nice feeling that person gives you, that she likes you. Right? Mình tới mình thăm bạn bè mình, tại mình tới bạn bè như mình, người bạn mình làm mình cảm thấy sung sướng, thoải mái. Correct? You see your friend because your friend makes you feel comfortable and good about yourself. That's an attachment to the form skanda. Is it clear? Why is that this day and age people talk so much about comfort food? Tại sao cái xã hội xứ Mỹ này các chuyên môn bàn về cái đồ ăn thoải mái, comfort food, right? What are comfort food? Đồ ăn thoải mái gì Nancy? What are they? Pizza. Đồ ăn pizza, right? You ask the Chinese, it's bao zi. Người Hoa thì có bánh bào. Vietnamese have what? Người Việt Nam có gì? Chè đậu đỏ. Vietnamese have red bean sweets. Heinz has Lindt chocolate. Comfort food, right? You see? Quý vị thấy không? Mình chấp trước vào cái thọ uẩn. When you talk about comfort food, you're talking about your attachment to your form, to your feeling skanda. Dễ sợ không? Cái thoải mái đó, mình thích thú ăn uống nào là mình đang chấp vào cái thọ uẩn của mình. It doesn't mean you should not eat gelato. Không có nghĩa quý vị không nên ăn cà lem. Right? Should not. But it's okay to eat too. Okay? Is that clear? Thì quý vị nhìn cái pháp cho quý vị thấy là cái cuộc sống mình nó có những cái chấp trước nó được kết vào trong cuộc đời của mình. You see, the five skandhas are forever interwoven into your life. Cả đời mình mới bị như vậy.
mình bị nó kết vào, nó giam hãm mình lại trong cái tù ngục của ngũ uẩn. We are imprisoned within our five skanda, our own five skandhas. Okay, so and then number 3, tưởng uẩn. Năm thứ ba là cái tưởng uẩn là sao? You love to think. Quý vị thích suy nghĩ. Kim Điền says, let me think about it. Xiển Chín says, doesn't make sense to me. Còn đùng cái nó, để tôi suy nghĩ lại. Người nói, cái này không có lý gì hết á. Okay? Những cái thô, ba cái thô, these three things, the three skandhas, form, feeling, thinking are called coarse attachment. Cái sắc, thọ, cái tưởng là ba cái loại uẩn mà nó còn thô. When you deal with the activity and consciousness skandha, it's much more subtle. Khi mà cái vị tới cái phần mà hành với thức á, là nó bắt đầu nó vi tế, nó còn khó mà đối phó này. It's much harder to empty them. Nó khó mà khiến nó không hơn nữa. It's not easy. Nó rất là khó. Any questions? Có ai thắc mắc gì không? So you see, we still on point number 1. Quý vị thấy mình gần 2 tiếng đồng hồ mình nói mà cái phần này không nói chưa xong nữa. This section here, I'm barely scratching the surface. Cái Phật giáo mình nó thâm sâu như vậy. This is how profound the Buddhist teaching is. You see how our life is, we are hemmed in by all these five skandhas. They define us and they are controlling us. Vì thấy cái ngũ uẩn này á, nó giam hãm chúng ta và nó đang điều khiển cuộc sống chúng ta. Yes or no? Yes. If in the world, the five skandhas is what we are. Isn't that amazing? And there is other five skandhas that Yes sir, isn't that amazing? I find it fascinating. Thầy đọc, quý vị biết không? Lúc thầy bắt đầu đọc về cái ngũ uẩn, you know, 20 years ago when I first read about the five skandhas, cách đây 20 năm thầy bắt đầu học Phật giáo, thầy đọc cái 5 ngũ uẩn này. Không có sách nào mà giảng như thầy được như vậy. I could not find any book that explains the five skandhas. Even my Chinese master, ngay Ngài Tiên Hóa Ngài giảng cái ngũ uẩn nó không rõ như vậy. It's not that clear to me either. Okay? And yet it is pervasive in our lives. Trong cuộc sống chúng ta là bị giam hãm mà không biết luôn nữa. Dễ sợ không? Nếu không biết làm sao mà thoát được? You don't realize you are being in prison. How are you going to get out? Không thấy mình ở trong tù ngục, làm sao mà mình muốn tìm giải thoát bây giờ? Does it make sense to you? You love it. Let's get some comfort food. Mình đi kiếm đồ ăn thoải mái của mình, kiếm pizza ăn. Let's go for some Kentucky Fried Chicken. Let's go have a drink. Uống ly rượu cho nó sướng, cho nó thoải mái. To relax ourselves, to feel better. Let's go get a massage. Đi được cái tẩm quất. Ring a bell. On and on and on. Mỗi ngày chúng ta càng tạo thêm cái chấp trước nữa. Okay. Yes. What is a good translation of the term skanda? What are possible translations? Pile, heap,
Cái uẩn là gì? Uẩn là một cái đống nó chồng chất lên nhau. It piles up. Very profound terms. It's a pile, một cái đống. Meaning so many of them of the same kind. A pile of clothing, chẳng hạn mình nói là một đống áo quần. Thằng cái uẩn của mình là một đống. It's not only attachment. When you talk about comfort food,อย่างที่quý vị nói về cái đồ ăn comfort food, đồ ăn thoải mái đó. It's popcorn, là đồ popcorn. It's ice cream, là đồ ăn là kem, kem ý là lời gelato. You have what is it? Snacks, you know, Pringles, mấy cái đồ ăn, mấy potato chips, okay? Buffalo wings, comfort food, it piles up. That's why it's very difficult to get rid of it. Thành ra cái đống như vậy thành mình khó mà gạt nó ra. It's very hard to undo that because it keeps on piling up. Mỗi ngày mình càng thêm, càng vuông nó cho nó cao hơn một tí. Each year we build it up more. Each day we build up more and more and more. Case in point, ví dụ. Yes. There's a term in the German language called Lust. Lust. Means being weighted, being heavy. Wonder whether that's related. But then there's the in English language vice. Is there also vices? Or is that too strong? No, the concept of pile means that it's keeps on building up over time. It's the amount, it's time. Okay? You've been piling up this lifetime, keep on piling it up over time. That's why it's very hard to undo. Every day we keep on piling it up. Cái uẩn nó hay dễ sợ, ý nghĩa uẩn là mỗi ngày chúng ta thêm nó vào, dễ sợ như vậy đó. Mỗi ngày quý vị sống là quý vị thêm cái uẩn, cái uẩn nó càng ngày nó càng cao, nó càng nhiều hơn. You have more attachments, more and more and more every day. Yes? You don't want to hear that, quý vị muốn nghe cái chuyện này. Okay? Okay, any question? We have 5 more minutes, còn 5 phút nữa. Anyone has any questions, any story to tell? Ai có muốn thắc mắc hay là có muốn gì muốn bàn hay là có muốn cái gì muốn kể không? Yes? And all this, you know, will be later in a later part of the sutra. Phần sau này của giảng kinh mấy cái vị cho quý vị thấy tại sao nói về cái uẩn. This is why it's important for you to understand these important concepts. Khi mà giảng cái vị thầy bỏ thì rất nhiều thì giờ để giảng cái vị biết cái uẩn này, ngũ uẩn này, tại sau này sẽ giảng về cái phần giác ngộ nọ, cái vị sẽ hiểu tại sao có những phải cần nó có những cái chuyện mà phải cần làm. We'll be clearer to you why we spend so much time explaining to you these concepts. Okay? Okay? All right. Now, since you have no questions, let's continue with the slide. Hopefully, finish his slide today. Nếu quý vị không có cái thắc mắc là thầy nói bỏ vài phút nói cái phần thứ nhì, chứ sao? Okay. So, for example, when you're able to empty your form skanda, okay, then you empty a set of sufferings. Nói cách khác, nếu như khi mà quý vị có thể đoạn được khiến cái sắc uẩn quý vị không á, thì quý vị bớt một cái loại khổ. When you empty the form skanda, I repeat, okay, you put an end to a certain set of sufferings. Is that clear? Mỗi cái loại uẩn nó có một cái loại khổ, nó tạo cái lỗ khổ khác nhau.
thành cái vị làm không một cái uẩn đó thì cái khổ nó khác. So for this form skanda, you will empty the kind of suffering that is based on the first 4 kinds of 8 sufferings. And to empty the remaining 4 skandhas, they would end the last 4 sufferings. Còn nếu mà khiến 4 uẩn còn lại thì nó sẽ làm không cái loại 8 cái loại 4 cái loại của cái 8 loại khổ còn lại. What are those 8 sufferings? 8 loại khổ là gì? Hooray, we can move on to the next slide. Finally, 8 sufferings. Lần sau mình sẽ giảng về cái 8 cái loại khổ gì. Okay, we'll talk about the 8 kinds of sufferings next lecture. All right. Questions or comments? So, for example, if you put an end to the form skanda, then you're free from the birth suffering, the aging suffering, the illness suffering, and the death suffering. Nói cách khác, ở tấm cái số 71 in slide 71. Khi mà quý vị làm cái sắc uẩn quý vị nó trở thành không đó, thì quý vị sẽ đoạn cái khổ về sanh lão bệnh tử. What does it mean? Nghĩa là sao? If you put an end to the form skanda, then you don't have to undergo rebirth anymore. Quý vị không cần phải sinh, không cần phải lão, không cần phải bệnh, không cần phải tử. Then there's no more birth, there's no more death, and there's no more in between aging and illness. Is that clear? Next week we elaborate on these kind of sufferings. Lần sau chúng ta sẽ giảng thêm về 8 cái loại khổ này. Alright? That's the end of today's lecture. Ngày hôm nay mình ngừng lại ở đây. So the other 4 are separate. Cái loại khổ, 4 loại khổ còn lại là ái biệt ly khổ. Thứ 6 là oan tăng hội khổ. Thứ 7 là cầu bất đắc khổ. Thứ 5 và thứ 8 là ngũ uẩn sân is ngũ uẩn thìn khổ. Okay, so these are the remaining 4 sufferings of the 8 sufferings. All right. So these 8 sufferings here are the 8 major types of suffering that most people experience throughout their lives. And cái 8 cái loại khổ này là cái khổ mà mọi người đều phải chịu trong cuộc sống này. Okay. 71. Okay, that's
argue with me. Okay, my disciples, they said, may ask, why? You know, typical Americans, young people, they always ask why. They want to know. They want me to tell them. My master just told me what to do. Okay, that's it. And so he told me to teach. And then so I decided after 2 weeks to teach. Why? Because I believed him. My first reaction is no. Okay? I didn't argue with him either. I told him what I thought. No. But 2 weeks later, I said, no, you know, he did things for a reason. So I should teach. So I decided to teach both Chan and Pure Land because no one was doing it. Chan because we excel at Chan. The Weiyang lineage really is very, very good at Chan. We are, especially Master Xunhua has this Chan training technique is very, very advanced. And then I looked out in that the 6-page chart also taught me, personally demonstrated how to teach, the brutality of teaching. We have a professor here with her children. I bet you that she would never dare teach her students with brutality. Okay, in Chan teaching at times has to be very brutal. So that's what we do. Weiyang, Chan is, at times we're very brutal. Well, for beginners, we're nice. Yeah. But later, as you climb up and you take a beating, that's when you beat you up. Anyway, and then I also taught Pure Land because no one really understands Pure Land, I found. And let alone people who can understand both Chan and Pure Land. So we thought we'd be different. We bring something new to the table where we teach Chan and Pure Land. Okay? Chan, with the Weiyang training, a lot of people improve quicker. Many of you, the last 16 years, have become enlightened. New ones are improving very quickly, a lot faster than Vicky here today. She started, and she's a very slow climb for her. Yes? But, each person's different. And then the Pure Land. Pure Land is a very special thing, actually. I find Pure Land to be very fascinating, very wonderful. Why is that? It's because in Buddhism, we study Buddhism, we practice Buddhism in order to try to get out of the wheel of reincarnation. We've been cycling through this reincarnation thing here, lifetime after lifetime after lifetime. Some of my disciples, like the policewoman in Chicago. I like to say Chicago, but she doesn't live in Chicago. It's somewhere a little bit further away. But Illinois for sure, half an hour away from Chicago. She says, in a prior life, what is it? She's connected with our kitchen manager. Yeah, Xian Tong. What's the rumor? Please remind us. Did maybe Go Yin knows? You know what the rumor is? Xian Tong and Emily were like sisters, I think. Huh? Yeah. Please tell us. Two. I don't know about the detail, but yeah, they are the sisters. They're both sisters. Yeah. And Wantek Sunim, what happened to him? Wantek Sunim back there used to be what? They connected Wantek Sunim too. Did you know that part?
I didn't hear about that. Oh, you didn't know that part. Someone who knows that part. Xian Shun, she knows everything. Tell us, number 9. What's their story with among those 3 people? Huh? There was one Fochi, I think the last Fochi that Emily was here. And I think one text's name was the Weino. Yeah. And Emily, for some reason, just kept like, I'm not exactly sure, but I think like she kept getting images like he like anger or something like that. And later she told me that he was a warrior and he was very cold and he killed her. So in a prior life, okay, that monk right there behind you was a warrior and he killed a lot of people. Now he's no longer a warrior, but he's still cold. She said he's not as cold as he used to be. He's actually very nice, and she's a little disappointed. I see. So that's how they connected. That monk here killed Emily. Now Emily is here. We're not sure why. And she's a policewoman. 2 people. She's good with guns. She carries a gun to work. One tech, Suni, huh? She said 2 people from the heavens pushed her down, and so she was reborn Here. and she wants to go back up because someone got the blame for her, took the blame for her. Took what? Took the blame for her. For pushing her down. No, I think someone pushed her down, and because she never returned, someone took the blame for her, and she wants to go back to clear that up. Okay, good luck with that. And what about her connection with Xiantong? Xiantong was her sister in one life, and Rinpoche Xiantong helped her garden, taught her how to garden and stuff. And one day she went out and just never returned. Is it clear? You see how Xian Shun tells stories? She tells her how she taught how to garden, and then one day she left and never returned. Which she do you think she's referring to? Rinpoche Xiantong never returned. That's what I thought. Yeah. So that's what Xiantong still does. You ask him, Xiantong's mommy, Xiantong left mommy too and never returned. She enlisted in the Navy. Just like that. Huh? You see? My point being that we gossip a lot at this temple. You probably have noticed. And what about Francis? What's the relationship? Frances is her sister in this life. And growing up, Frances followed her everywhere. And Frances recently told me she wants to die wherever Rinpoche Xiantong is buried. She wants to be buried with her. Okay. Okay, now you heard it all here at Wei Mountain Temple. So the point here, you may not believe in all these stories and about one tech being a violent warrior and bloodthirsty person. Look at him; it's kind of hard to tell, huh? But we cycle through this wheel of reincarnation. We die, we're born, we die, and then we're born again, a different body. Okay, and quite a few of our people have such knowledge, what we call knowledge of past lives. Okay, it's quite commonplace in our temples. And so that's why we keep on
being born somewhere, then live our lives and die and be born again and be born again, be born again. I don't remember my brothers and sisters and so forth, but I know I was born, I was once, please don't take this wrong, okay? I was once an emperor. And it makes sense because typically most monks and nuns who were emperors, it takes a lot of blessings to become monks and nuns, you know that? And in the old days, the senior monks were teachers of the emperors. And you see, it makes sense because in order to teach an emperor, you have to know how to be an emperor. And therefore, it's not surprising at all. They used to be emperors themselves. You see? So anyway, more gossiping, if you will. Okay? And so that's all I remember. All the bad stuff I don't remember. I just remember being an emperor, driving around probably in a red coach. Of course, what else? Well, anyway, so this nonsense here. Sometimes we're born in a good thing and a good life, and next time we're born in a bad life, and so forth and so forth. We cycle through. It's no control whatsoever. So that's why the Buddha came and said, you better be aware of this. It's very dangerous because you've been doing it for so long that you get used to it. Okay? You're born here in this world because you don't mind suffering at all. Get used to suffering. You can endure suffering. So that's why he says, I'm here to teach you. Either to become enlightened, and then will end your revolving on the wheel of reincarnation, will end the birth and death. Or you can go, the other option is go to the Pure Land. Not any Pure Land, because the universe is populated by two kinds of galaxies or worlds. We call it worlds. Okay? A world that's pure and a world that's impure. Impure world is where we are right now. This galaxy here was founded by Shakyamuni Buddha, and he created this world here. When you become a Buddha, you create a world yourself so that you can bring people that you owe to your world to repay your debts to them by saving them. Is that clear? This is what happens in Buddhism, okay? You become a Buddha, so now you have your own world where you can now bring all the people, your creditors, to your world, and so that you can help guide them to become a Buddha themselves, okay, or God if they wish, okay, whatever, okay, whatever you wish, we'll help you. Yeah. And so that's impure. It's called impure because it is full of greed. Everyone who's born here has the three poisons: greed, anger, and stupidity. Okay? And because of your three poisons, you suffer. Okay? And that's why this world is impure. Whereas the other kind of galaxies or worlds are the pure worlds, where there's no suffering whatsoever. Okay? It's no, because of greed, anger, stupidity in this world here, we have the three destinies, evil destinies, the hells, the hungry ghosts, and the animal realms. That's where a lot of suffering. So in Buddhism, if you learn Buddhism, the first thing we teach you is avoid falling to the three lower realms. Okay? It's very important. Once you fall to the three lower realms, it takes forever for you to get out. Forever, practically. It's a lot of suffering. Think about it. Okay? If you want to have an idea what the hell is like, I've been to prison a few times. Not the way you think.
Jesus, such a low opinion of me. And I was there for a few times visiting someone, and the suffering there is incredible. I walked in and said, whoa, I thought I was suffering with my depression or by being bipolar, extreme bipolar. I thought I was suffering until I walked into the prison. I said, wow, this is suffering, folks. Okay? It's so much suffering there. Okay? And the hells are a lot worse. Infinitely worse than life in a prison here. You find out. I know you don't believe me. I found out myself. I went to the hells myself. I'm pretty sure. I did. Okay? One life you're an emperor, next life you fall to the hell. That's typical here in the Saha world. We have zero control over where we're going to go next. Zero. Unless you cultivate, you have no control whatsoever. Okay? Yeah. And so the pure world are the world that's you have no hells, no ghost realms, no animal realms. That's why you will not have to worry about those types of sufferings. There's no sufferings whatsoever. And that's why it's so desirable. That world there is many of them in the universe. In what we call in Buddhism is called Dharma realm. Dharma realm is a jargon for universe. Okay, so Dharma realm has two types of worlds. Pure, we call it land. Pure land or impure land. They are, mixed up, all jumbled up. Okay. And if you study the Avatamsaka Sutra, you learn more about it in one of those chapters. Okay, Avatamsaka Sutra is the top-notch Buddhist sutra that explains you more, tells you more about the nature and the composition of the universe. So this afternoon, okay, we'll be lecturing on the first chapter. Okay. Anyway, so you go to the impure world, in particular, this impure world. I'm sure I'm going to go to this Pure Land. The best one that's most suitable for us is the Western Bliss Pure Land, Amitabha Buddha. This Buddha to my right here, behind me. Left is Medicine Master Buddha. He's also have a Pure Land himself. And Amitabha Buddha. Okay, now, for us, residents of the Saha world, it's easiest to go to his Pure Land. Okay? Because he created his Pure Land in order to make it easier for people like us to go there, living beings like us, whether you're an animal, whether you're a ghost, you still have a chance to go there yourself. All right? Let alone us living beings, human beings, or gods, or sewers, or so forth. Okay. Now, Amitabha Buddha, Pure Land is the easiest to go there for us, and that's why we advise all of our followers to go to the Pure Land. Try to go to the Pure Land. Okay. Once you go there, you're born there, then in one lifetime you become a Buddha and you will never suffer again. If you go there, you'll never suffer again. That's why it's so wonderful. It's the best thing that could happen to you. It's the best thing that could happen to your loved ones. Okay, that's what the Buddha taught. Okay, so this Pure Land thing we're doing is to help you, to remind you, it's such a great place. So, by all means, when you practice Pure Land, that's don't miss this chance again. Make sure you go there at the end of this lifetime.
Okay? I hope to see you there. Okay? At the end of this lifetime. Okay? So that's what, to us, American Pure Land is about, making sure that we maximize our chance to go there and don't fool around here. Don't get out of this wheel reincarnation. It's a lot more suffering you want to that you can cope with. Okay? When you go to the Pure Land, it's called An Yang. Okay? In Chinese, so the Western Bliss Pure Land is what is known. Another name is known for Western Bliss is because it's to the west in the universe. This is our Soul world here. It's to the west of Soul world. It's about 10 billion galaxies away. It's pretty far. So that's why the only way to get there is via Amitabha Buddha's power. That's it. No one else can help you. Okay? So that's why the Pure Land Dharma door is the door that we practice, and so that at the end of your life, hopefully we can ask Amitabha Buddha to come and help bring you back to his Pure Land. Is that clear? Okay? And once you're there, you're born there instantaneously in a lotus flower, and you will never experience suffering again, and become a Buddha in one lifetime. So that's why, and it's very blissful there. So now, that's why it's called Western Bliss Pure Land. Okay? The other name is known as is An Yang. Okay? An is Chinese people. An. Yeah, okay. Person in the back. Peace and safety. Peace and safety. Why you have to steal all my thunder? Okay. Safety. I'll talk about safety first. Okay. Safety, because you will be safe. You don't have to worry about falling anymore to the 3 lower realms. Okay? In the Soul world here, if you stay here, the chances of you falling after this lifetime are very, very high. Particularly, you find people like me down there in the hells. Most monks and nuns fall to the hells. They don't talk about it. We don't talk about it, but it's the truth. Okay? Monks and nuns fall to the hells. Why is that? It's because we all create so many offenses. Okay? We do a lot of evil things. And in particular, you only have 5 precepts. When you violate them, your chances of falling are pretty good. Okay? I have 250 precepts. The girls there, they have 340 precepts. So who do you think is going to fall easier for them to fall? Huh? The girls, and then the boys, and then you. So that's why the hells are heavily populated by monks and nuns. It's a fact. Okay? Yeah. So the chances of falling here in the Soul world are so high. It's not safe at all. Okay, so that's why the Western Bliss Pure Land is called An, is because it's safe. You have no more hells to worry about. You have no more fears to regress, to fall back. Here, bodhisattvas who are enlightened, I notice they regress too. Oh, excuse me. That's cruel. People regress here. The only people who don't regress are Buddhas. But when you go to Western Bliss Pure Land, you don't regress ever. Okay? So that's why it's safe. Okay?
You will not fall, you will not regress. Is that clear? Okay. What about, that's an is safety and peace. Bình an, peaceful. So peace is because it's very peaceful there. Okay, no ghosts, no troublemakers there. Everyone is well behaved. All right, no kids, I don't think. Kids don't behave, do they? All right. Yeah. Is that clear? So Bình an is safety and what was that again? And peace. Yang. Yang is what? Chinese people. Vietnamese people. What's that? Yeah? Yang means to raise. To raise, like raise your children. Yang, yang ta. So you raise, your boys understand Chinese only, right? Then you speak Chinese to them, right? Okay. So you raise them so that you help them grow up, help them reach maturity. Okay, that's yang. Why is Western Bliss Pure Land called yang? It's because the Buddha personally raises you. Okay? Until you grow up. What is growing up in a Pure Land? You become enlightened. That's growing. That's adults. Okay? Below that, you considered a baby. All right? So that's why yang is, he raises us. He acts like our father and he raises us until we grow up. Isn't that cool? He watches over us like our parents and loves us. I think. I'm not a Buddha, so I don't know how Buddhas love, okay? Don't ask me. Okay? So, but he will raise us until we grow up and we become adults, that is enlightened, okay? 4th stage Arhat or higher, okay? And the other meaning of yang is you can tell when Xian is being attacked by the depression ghost, okay, is when her lips go like this. I can't do that because I'm not depressed. I'm not as depressed as she is anymore. You know, Xian, you notice that? That's depression. She being, the depression ghost got her. That's why. I look at her. Okay, so yang is to care. Okay, so he raises you until you become mature, become enlightened, then he cares for you until you become a Buddha. Bodhisattvas too, enlightened people too, need caring, need to be cared for. Did you know that? You think you become enlightened, that's it? You retire or something? No, you become enlightened and the Buddha now has to take care of you because no one else can. That's the message.
After you become enlightened, the Buddhas pay attention to you. Ah, those are my elder children. Now I need to take care of them. Yeah, you bet. Isn't it cool? If you become enlightened, let me repeat, the Buddhas will take care of you. Now everyone wants to become enlightened. Forget about full lotus, okay? Let's go for enlightenment. Okay, so in the Western Bliss Pure Land, you go there. He will teach you, he teaches you, he raises you until you become mature, you become enlightened, and then he takes care of you until you become a Buddha. Yeah, cool? You're all taken care of. All right? So that's why it's highly desirable. It's the best thing that could happen to anyone. Best thing could happen to the people you love. Okay? That's why we practice Chan Pure Land. For those are the reasons. Any questions? Yes, sir. 3. If one comes back from the Pure Land to save loved ones, is not the danger to retrograde? I'm sorry? If one comes back from the Pure Land, is sent to the earth again from Amitabha Buddha, by Amitabha Buddha, is not the danger to retrograde again? It's not dangerous to what? To retrograde, to regress. Retrograde. Regress. There's no retrograde. The nature of Western Bliss Pure Land is that no one regresses anymore. Contrary to here, we regress. I saw my Shishinwa disciples regress like crazy. It's pitiful. Enlightened people regressing, what a pity. That's the nature of our world, okay? It's very dangerous. You never save for a moment. All right? Yes, sir, 4. Master, when you say regress, you mean that they get caught up in the 3 poisons? No, regress means that we measure your status, your stature in the universe is based on your samadhi level. You right now, what are you? Some sort of engineer? I'm an IT manager. What? IT manager. So some sort of manager. Okay? IT manager. IT. Yeah, I know IT. No. I'm not that dumb. I just look dumb. Okay? So in our society, he's a manager. So he's sort of like a, important man. Okay? It means nothing to the real status in the universe. In the human realm, in our society, you are someone who has stature, okay? But in the universe, it's based on not your title, based on your samadhi power. So you go by 0 samadhi to first dhyana, second dhyana, third dhyana, fourth dhyana. So for example, when the Buddha speaks sutras, the Bodhisattva would come and listen to it like you. They would sit around like this, okay? And you know what? Only the big shots get to sit in front, okay? The smaller bodhisattvas sit all the way back there. Because of their stature is too low, they cannot sit in front. And the gods are standing room only. Way out there. So, yes, this is a hierarchical world based on status.
Okay? So when we talk about regression, okay, in cultivation, regression is you go from one samadhi level, high level, to low level, to lower level, to lower level. Meaning that, did you know that, for example, when you, as an IT manager, okay, you get to see the president. He has higher status than you, yes? Therefore, you have to be respectful towards him, yes? Same thing, in our world, if you meet someone of higher status, for example, you meet a bodhisattva, what do? We bow to them. That's how we pay our respects, because they're higher status than us. And when we do that, we create blessings for ourselves. Similarly, when you're polite and respectful to the president, he can bestow favors upon you. Make sure you're not laid off in this round. That's what happens. So regression is that when your offenses, that the offenses you create are so heavy, they pull you down, and they pull you down, and they pull you down. That's why. This is why if we create so many offenses as monks, like we get pulled down one rung after another until we fall to the hells. It's not as glamorous as you think. It only looks like nice right now, but at the end of life, it's not, something to look forward to. This is why, all I care for is maybe a red car, enjoy myself until... Never mind. Okay, so that's regression. Thank you, Master. You're welcome. Anyone else? No? Okay, then we take a break. And let's come back in 5 minutes and do the lunch offering. Thank you, everyone.